Quê tôi ai cũng có một dòng sông bên nhà, con sông quê gắn bó với tuổi thơ đời tôi. Bao năm xa quê ấy, trong mơ tôi vẫn thấy, hôm nay tôi trở về lòng chợt vui thấy sông không già. Cùng bạn đọc sách xin chào quý vị và các bạn. Xin mời các bạn lắng nghe câu chuyện Sông Tắm trong tập truyện ký và tản văn Chuyện Làng Tôi của tác giả Cao Văn Hà. Cứ mỗi lần được đi ra biển là một lần tôi lại nhớ sông quê. Nỗi nhớ mênh mang theo cái mông mênh của biển, tan ra theo từng đợt sóng. Để rồi khi ở trong phòng một mình, tôi gom lại nỗi nhớ ấy trong những con sóng ào ạt ngoài kia, chất đầy miền ký ức, nhớ sông đến nao lòng. Tôi sinh ra bên dòng sông ấy, dòng sông trong xanh hiền hòa, lơ thơ nước chảy. Lúc nhỏ tôi đã từng nghĩ, phải chăng sông quá yêu người, yêu cái làng nhỏ bé của tôi mà từng giọt nước của nó không muốn trôi nhanh ra biển. Cũng chính vì thế mà sông đã đi vào thơ ca để khẳng định một nét đẹp riêng vô cùng tình tứ. Sông cầu nước chảy lơ thơ, đôi ta thương nhớ bao giờ cho nguôi. Với tôi, dòng sông như người mẹ hiền thứ hai, nuôi dưỡng tôi lớn lên cả thể xác lẫn tâm hồn. Nước sông đã ngấm vào mạch máu tôi từ trong bào thai của mẹ. Khi cất tiếng khóc chào đời, dòng nước trong mát lành của sông tan vào da thịt tôi mỗi ngày. Dòng sữa mẹ ngọt ngon và hạt gạo dẻo thơm của làng cũng từ nước và phù sa sông ấy cho tôi lớn lên, cho tôi tất cả. Thế rồi khi trưởng thành, từ nơi ấy tôi đã ra đi vào bộ đội, qua trường đại học, trải bao dòng sông trên đất nước mà vẫn luôn gửi hồn neo đậu bến sông quê. Nhớ những trưa hè trốn thầy U đi tắm sông cùng bọn, lắm khi bị ăn roi quấn đít. Những trận đòn càng làm tăng thêm sự vẹn nguyên về nỗi nhớ sông, nhớ bến. Nhà tôi gần bến sông của xóm, gọi là bến trên. Ngay sau lưng nhà, một con dốc mòn vắt chéo mái đê dẫn xuống bến. Từ chân dốc, bến sông thoải đều và loe rộng khoảng vài trăm mét đến mặt nước. Đó không chỉ là bến cho cả xóm xuống gánh nước về dùng, mà còn là nơi neo đậu thuyền bè, là chỗ chơi đùa của bọn trẻ. Mùa nước ói tháng 4, tháng 5 ta, lũ trẻ con chúng tôi thích trèo lên cây sung mé sông vườn nhà, nhảy ùm xuống nước. Dòng nước chảy xiết trôi người xuống bến dưới, lên bờ lại chạy tới chạy lui nhảy tiếp. Lắm khi uống no nước khiến bụng trương phành. Có dạo, cây và quả rừng trôi về nhiều, lũ trẻ theo đuôi người lớn bơi ra săn vớt củi quả. Nhìn thấy đám cây từ xa, người chặn đầu rồi dìu cây củi theo dòng chảy dần vào bờ đến vài trăm mét. Quả thì có nhiều thứ, nhưng trẻ con thường thích vớt quả thiểu biêu, thứ quả chỉ có ở rừng, chấm muối ăn với đủ vị, ngọt, chua, mặn, chát. Đến tháng 8, tháng 9, nước cạn, sông để lại lớp bùn non trên sườn bãi là lúc lũ trẻ trâu tắm kiệu đánh bờ lươn. Vét bùn thành rãnh lòng máng, từ trên bờ cao xuống mép nước tại khúc sông thoai thoải, trượt tự do theo rãnh làm sông đục ngầu, vô cùng thích thú. Bây giờ, những khi cho trẻ con vào công viên nước, những trò cảm giác mạnh trong ống trượt cũng không thể thú vị bằng. Cuối mỗi pha trượt, khi tiếp nước, tôi như được hòa tan vào dòng nước mát, như được sông ôm vào lòng, nâng đỡ vỗ về. Như thế cũng chưa nghịch bằng những trận tắm trâu cuồng chiến. Lũ trẻ trâu làng tôi, mỗi đứa cưỡi một con trâu của mình, đồng loạt bơi ra giữa sông, đánh nhau với lũ trẻ trâu làng Mai Hạ phía bờ bên kia.
Vũ khí chủ yếu là dùng tay té nước, lắm khi lấy cả dây thừng quất vào nhau bầm tím. Bây giờ nghĩ lại, thương lũ trâu bơi luôn mở mắt ốc nhồi trừng trừng, ngất mũi lên thở phì phì, chới với như thể sắp đuối nước. Tắm bè thì chỉ làng tôi mới có. Tắm bè là được tắm ở xa bờ, lắm khi ở gần giữa sông, nếu có bè đôi, nước trong veo, mát lạnh. Chiều chiều, người tắm sông đông như hội, tắm, giặt, múc nước về ăn, cùng một bến, mà nước vẫn trong. Uống luôn, cũng chẳng biết đau bụng là gì. Lũ trẻ con chạy lăng xăng trên bè, bắt trước cá, cong người, nhảy xuống sông ngụp lặn. Đứa nào cũng vài lần lạng người vào gầm bè, có bận suýt chết mà vẫn không biết chừa. Tôi thường lặn xuống tận đáy sông, mở mắt để được nhìn ngắm những hòn sỏi quậy đủ màu sắc, lấy về cho lũ con gái trong xóm chơi ô ăn quan. Bọn chúng thích ơi là thích. Mùa đông, chờ những hôm nắng to, người lớn trẻ con lũ lượt kéo nhau tắm giặt sau những ngày dài lạnh giá. Tôi còn nhớ y nguyên cái cảm giác lúc lội xuống nước. Lội đến đâu, nước lạnh ngấm vào da thịt đến đó, khiến người co rúm lại. Thế mà sông cứ dỗ dành, từng bước, để rồi căng mình lên, ào xuống nước. Cái lạnh lan tỏa khắp cơ thể, chỉ 2-3 phút sau là có vẻ bình thường. Sau mỗi lần tắm như thế, người khỏe khoắn khoan khoái vô cùng, như sông có phép màu, truyền cho năng lượng vậy. Lại nhớ những dịp giáp Tết, rốn ráng mãi thì đến chiều 30 cũng phải tắm. Trong những ngày đó, mấy vại nước sông trong sân nhà tôi lúc nào cũng đầy ắp. Hễ phơi là chị tôi lại quẩy đôi thúng sơn gánh nước sông về. Chiều 30, U thường đun nước lá mùi cho mấy bố con tắm gội. U sai tôi ra bãi sông nhổ những cây mùi già. U bảo mùi càng già càng thơm, nên tôi chỉ chọn những cây mà thân và quả đã ngả màu tím nhạt, ít lá, quả bé li ti như những hạt vừng. Những cây mùi mỏng manh, lơ phơ bên cạnh những luống cải rực rỡ hoa vàng. Hương mùi thoảng đưa trong gió, theo chân tôi về nhà. Chẳng biết tắm nước mùi thì sẽ may mắn ra sao, chỉ biết tắm xong người nhẹ nhõm, lâng lâng, lạ thường. Mùi thơm của nước mùi hòa cùng mùi thơm từ nồi bánh chưng đang ninh và mùi hương đen trong chiều 30 Tết, làm cho lòng người xao xuyến, bâng khuâng, nhớ mãi. Thuở nhỏ với sông vui là vậy, khi lớn lên, sông vẫn theo chân nâng đỡ cho tôi cả những đợt buồn. Ấy là cái lần tôi chơi khuya ở làng Mai bên kia sông, đến khi về gọi mãi, mà chẳng thấy đỏ tưa, đành cởi quần áo đội lên đầu bơi trong đêm lạnh. Khi ấy tiết trời đã chớm đông mà tôi không hề rét. Sáng sớm hôm sau, phải lên đường trở về đơn vị kịp hành quân đi xa. Sông đã giúp tôi bắc một chiếc cầu hoài niệm để nhớ mãi một lời yêu bỏ dở, nhớ mãi một thời ngây ngô dại khờ mà đẹp đẽ nên thơ. Trải qua năm tháng phiêu diêu, nhờ có nhịp cầu hoài niệm ấy mà tôi dần bớt dại. Sông gọi tôi trở về làm đám cưới bên sông với người con gái ở bến sông cuối làng. Từ bữa ấy, sông tắm cho chúng tôi mỗi ngày, mỗi tháng, mỗi năm. Biết bao nhiêu ngày, tháng, năm mà tôi vẫn nhớ, nhất là những cuộc tắm đêm trăng. Tưởng như chỉ có thể là trong thơ ca, vậy mà chúng tôi đã có, và tôi đã đem nó vào trong thơ khi tuổi xế chiều. Trăng rơi xuống mặt sông êm, tan ra muôn mảnh cho đêm nặng tình. Dù em vớt chị Hằng xinh, vớt trăng vớt được một mình em thôi. Sông đã dệt cho chúng tôi trong cuộc đời bức tranh tình yêu trong thiên nhiên đẹp đến như vậy, trong sáng, hồn nhiên, lung linh ngần ấy. Chỉ có thể là dòng sông làng tôi mới nên thơ như thế, vì nó trong trẻo, xanh mát đến lạ thường.
dòng sông lững lờ trôi, không muốn xa những người dân hiền lành mà tháo vát. Sông với làng tôi như cặp đôi chẳng thể tách rời. Sông là lý do để tổ làng dựng nghiệp, lập làng ở đó. Sông giúp con trai làng quanh năm sông nước ngược xuôi, giúp con gái làng dẻo dai gánh gồng đan lát. Sông cho làng bầu bạn, giao thương với bốn phương, lại bồi đắp phù sa cho xanh tươi bờ bãi. Sông cho điệu hò ơ, cho câu ca quan họ, cho buồm rong khơi, cho luồng cá chạy. Sông cho dải lụa vắt ngang lưng làng để làm duyên với bạn bè. Sông cùng làng đi qua bao thăng trầm sướng khổ, khát khao một cái tên làng để rồi chợ đông, bến hội thịnh vượng thái bình. Sông tắm cho làng thấm đẫm hơi thở nghĩa tình ấm áp. Sông luôn là tiếng gọi thiết tha để ai ai đi xa cũng mong mỏi tìm về. Như giờ đây chỉ mới xa quê chưa lâu mà tôi đã muốn chạy về nơi ấy. Những con sóng biển ầm ào ngoài kia đã vô tình dội vào lòng tôi những đợt sóng thương, sóng nhớ. Trong nỗi nhớ thương cồn cào ấy, tôi chăn trở nghĩ đến căn bệnh hiểm nghèo mà bấy lâu sông phải hứng chịu. Nước sông đục ngầu bởi những hành động vô ý thức của con người, bởi sự hoành hành của cát tặc đêm đêm. Nước thải công nghiệp từ thượng nguồn đổ về, từ hạ lưu ứ lên những đám đen ngòm. Lòng sông ứa máu, lưng phơi giữa trời, ngay cả những rặng tre xanh bên bờ cũng chẳng còn để xoa dịu phần nào vết thương cho sông. Còn những người dân thiện lành thì vẫn ra sức cầu cứu. Một số nơi trách nhiệm đã có những động thái chữa trị, nhưng bệnh tình của sông đã nặng quá mất rồi. Ngày để sông trở lại trong trẻo như xưa vẫn còn chơi vơi vô định. Những con sóng mang theo muối mặn sát vào lòng tôi đau xót. Ôi dòng sông của tôi, dòng sông ân tình, ân nghĩa của làng tôi, dòng sông tôi đã tắm từ lúc mới lọt lòng, đã lớn lên và ra đi ở đấy. Tôi tắm sông hay là sông tắm cho tôi? Phải nói là sông tắm thì mới đúng. Bởi trong thời gian cách xa, và ngay cả bây giờ, khi nước sông không còn trong trẻo, sông vẫn tắm cho tôi ngày ngày. Sông tắm mát tâm hồn tôi suốt cả cuộc đời. Sông tắm cho làng tôi vượng khí của đất trời để trường tồn tươi tốt. Trong tiếng sóng biển, tôi như nghe có tiếng gọi của dòng sông ra giết. Tôi muốn chạy ngay về, mãi mãi ở bên sông. Tháng 5 năm 2021. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý lắng nghe. Để theo dõi tiếp những câu chuyện trong cuốn sách, mời bạn đón xem trong chương trình tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!